Hello, xin chào mọi người. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm bó hoa hồng cưới mix màu đỏ ớt với lại màu trắng nhé. Nguyên liệu gồm có là hoa hồng đỏ và hoa hồng trắng, hoa baby điểm, lá quế, băng keo trong và nơ. Nào hãy theo dõi mình làm nhé. Với những bó hoa cưới như thế này thì chúng ta nên dùng những bông hoa nở đều nhé. Nhớ đều nhau thì khi mà lên bó hoa thì nó rất là đẹp và bó cũng nhanh nữa. Nó sẽ có một bó hoa tròn đều đẹp. Khi sắp xếp xong theo thứ tự tròn đều rồi thì hoa baby vào. Những bông nào to thì các bạn cho ở giữa. Sau đó thì các bạn cột vào để cố định hoa không bị xê dịch. Khi mà cho xong baby đều các trên cái bông hoa rồi thì mình sẽ điểm lá vào chung quanh để che cái gốc chân. Vậy là chỉ cần trong vài phút là mình đã làm xong bó hoa rồi. Thì mình cột nơ vào. Chúc các bạn thành công nhé.